Cô Tư chào các bạn. Hôm nay cô Tư vào bếp hướng dẫn các bạn mấy món ăn vặt nha. Ở đây là có bắp chuối, củ hành tây, củ cà rốt, đậu bắp với củ khoai lang tây. Đây là bột chiên giòn. Đây là cái hột gà. Bây giờ cô Tư bắt đầu hướng dẫn các bạn sắc rau nha. Đó, mình chiên mấy món này ăn vặt nha. Đây sắc củ khoai lang tây trước. Chúng ta sắc như vậy nha. Rồi bỏ vào ngâm. Chúng ta cho vào đây một chút xíu muối. Chúng ta bỏ vô ngâm muối thì nó ra cái chất mũ của khoai, nó trắng phải không? Đấy, chúng ta tắt khoai tây, hành tây chứ rồi. Mình thấy các bạn cắt khoanh tròn. Rồi bỏ vào đây ngâm luôn. Ngâm với tí xíu muối. Trong thời gian ngâm đó giờ mình pha bột nha. Ở đây có cái tô. Giờ ở đây tôi lường đây là một chén. Đây là một chén bột, bỏ vô tô. Kế tiếp tôi 1/2 chén, 1/2 chén nước. Và cô Tư đập bỏ vô đây một cái hột gà. Rồi chúng ta đánh lên. Chúng ta đánh cho đều nữa. Cái này hơi đặc, chúng ta cho thêm một tí xíu nước nữa nha. Giờ chúng ta quậy đi để một chút xíu để cho bột nó nghỉ, xong rồi một chút xíu nữa là mình mới chiên. Bây giờ mình vớt rau củ quả ra, mình để cho ráo một lát mình chiên nha. Giờ dầu của chúng ta đã sôi rồi. Giờ chúng ta bỏ rau vô, bỏ củ vô ra, chúng ta chiên nha.
ta dặn lửa nhỏ nhỏ chút nha, để chiều với trái hỗn nó khét mà nó chưa chín. Rồi cái này món này trưa trưa hoặc tối rồi làm chiên ăn vặt, ăn với tương ớt với ba ne ngon lắm nha các bạn. Cái này là món ăn vặt. Đậu bắp. Giờ chúng ta đã chiên vàng rồi thì chúng ta vớt đó nha các bạn. Nhà của Tư thì hết giấy thấm dầu rồi, nên vớt ra cái rổ lược này. Giờ nó vàng giòn mà ngon ghê luôn. Đây là bắp chuối rồi các bạn. Đây là bắp chuối, chiên bắp chuối nha. Chuối này các bạn chiên ăn chay cũng được, chiên ăn chơi cũng được, mà chiên ăn chay cũng được nha các bạn. Rồi bây giờ mình để cho vàng nha. Giờ bắp chuối chúng ta đã vàng hết, chúng ta vớt rồi nha các bạn. Chúng ta tắt lửa nha. Đây, bắp chuối chiên bột giòn hết rồi.
Rồi chúng ta để cho ráo rồi bắt là bỏ ra dĩa nha. Nè các bạn thấy ngon không? Bắp chuối thì chiên ăn ngon lắm, ăn vặt ăn chay cũng được. Này là củ cà rốt, khoai lang tây, bắp chuối, đậu bắp chiên giòn. Đây bây giờ cô Tư đã chiên xong rồi. Rồi giờ cô Tư đã chiên xong rồi. Đó, các bạn thích ăn vặt thì cứ vô bếp chiên như cô Tư nha các bạn nha. Này là bắp chuối á. Bắp chuối mình chiên giòn, bắp chuối, đậu bắp, khoai lang tây, củ hành tây, củ cải đỏ tức là cà rốt đó các bạn. Các bạn chiên chấm với bao nhiêu ne với tương ớt nha các bạn. Cô Tư chào các bạn, chúc các bạn làm món này ăn chơi nha. Cô Tư chào các bạn.